cá rô và cá chép cùng nhau quẫy đuôi trên mặt nước, làm bắn tung những giọt nước lấp lánh lên cao. Hai người bạn đang chơi vui thì từ đằng xa xuất hiện một người bạn màu nâu đen, chậm chậm tiến lại gần với dáng vẻ trầm tư lặng lẽ. Cá rô nhận ra người bạn ấy, nó gọi: "Chào cá lóc, cậu đang đi đâu đấy? Đến chơi với chúng tớ đi."